Chứng khoán thật dễ. Giao dịch ký quỹ. Giao dịch ký quỹ là việc bạn vay tiền của công ty chứng khoán để mua cổ phiếu bên cạnh nguồn vốn tự có ban đầu của mình. Như vậy, khi sử dụng dịch vụ giao dịch ký quỹ, bạn ký quỹ một số tiền ban đầu, sau đó vay thêm tiền của công ty chứng khoán để mua cổ phiếu. Khái niệm này tương tự như việc bạn thế chấp để mua một ngôi nhà. Ngân hàng giữ ngôi nhà làm tài sản thế chấp cho đến ngày bạn trả hết khoản vay. Tỷ lệ margin là tỷ lệ cho vay tối đa của công ty chứng khoán. Hiện tại theo quy định của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, tỷ lệ margin tối đa là 50%. Ví dụ bạn có 100 triệu, tỷ lệ margin 50%, tức là bạn sẽ được vay thêm 100 triệu từ công ty chứng khoán và tổng tài sản đầu tư tối đa của bạn là 200 triệu. Đồng thời, cổ phiếu bạn mua được giữ làm tài sản thế chấp và bạn phải trả lãi cho số tiền đã vay. Giao dịch ký quỹ về bản chất là sử dụng đòn bẩy trong hoạt động đầu tư chứng khoán. Nếu bạn dự đoán đúng xu hướng của cổ phiếu, tức là cổ phiếu tăng giá sau khi mua, khoản lợi nhuận thu về sẽ được gia tăng. Tuy nhiên, giao dịch ký quỹ cũng giống như con dao hai lưỡi. Nếu bạn dự đoán sai xu hướng cổ phiếu, tức cổ phiếu lại giảm sau khi mua, thì khoản thua lỗ sẽ bị gia tăng đáng kể. Ví dụ, Minh Thu muốn sử dụng dịch vụ giao dịch ký quỹ để mua 4.000 cổ phiếu NH Coffee, hiện đang giao dịch ở mức 50.000 đồng trên một cổ phiếu. Cô ấy chuyển vào tài khoản 100 triệu và công ty chứng khoán cho cô ấy vay 100 triệu. Qua đó, Minh Thu sẽ có tổng cộng 200 triệu và nợ công ty chứng khoán số tiền là 100 triệu. Trường hợp 1. Nếu giá cổ phiếu NH Coffee tăng và Minh Thu bán cổ phiếu NH Coffee với giá 55.000 đồng trên một cổ phiếu, tức tăng giá 10%, thì giá trị tài sản của cô ấy là 220 triệu. Giá trị tài sản ròng sau khi trả nợ công ty chứng khoán là 120 triệu. Tỷ suất lợi nhuận là 20%. Như vậy, giá cổ phiếu NH Coffee chỉ tăng 10%, nhưng tài sản ròng của Minh Thu tăng 20%. Trường hợp 2. Nếu giá cổ phiếu NH Coffee giảm và Minh Thu muốn bán cổ phiếu NH Coffee với giá 45.000 đồng trên một cổ phiếu, tức là giảm giá 10%, thì giá trị tài sản của cô ấy là 180 triệu. Giá trị tài sản ròng sau khi trả nợ công ty chứng khoán là 80 triệu. Tỷ suất lợi nhuận là âm 20%. Như vậy, giá cổ phiếu NH Coffee giảm 10%, nhưng tài sản ròng của Minh Thu giảm tới 20%. Như vậy, có thể thấy giao dịch ký quỹ có những ảnh hưởng tốt, nhưng cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro đối với bạn. Do đó, bạn nên thận trọng hơn trong các quyết định mua bán nếu tỷ lệ ký quỹ ở mức cao. Và đó là nội dung của giao dịch ký quỹ.